Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma. Câu chuyện hôm nay thì dường như là sẽ không liên quan đến ma mà sẽ liên quan đến bùa ngải ở vùng đất Hướng Hóa. Mình cũng xin đính chính vào ngày hôm qua mình có nói đến một bạn cộng tác viên đã kể chuyện cho mình. Mình lên trên Google search đó, thì thành là Hương Hóa là ở Quảng Bình. Thì mình xin phép đính chính lại nha. Và cũng xin lỗi bạn, tại vì mình không có bỏ dấu cho nên là mình search Google sai. Thì rất là mong bạn thông cảm. Các bạn ơi, Hướng Hóa là một tỉnh thuộc cái huyện là gọi là huyện Hướng Hóa, là một huyện miền núi phía tây của tỉnh Quảng Trị, Việt Nam, cách thành phố Đông Hà khoảng 65 km về phía tây, tính từ trung tâm huyện là thị trấn Khe Sanh. Thì ở đây là miền Bắc Trung Bộ của Việt Nam mình, Hướng Hóa nha bạn. Thì các bạn kể chuyện cho mình thì ở nơi đây thì bạn có cung cấp cho mình một số câu chuyện về bùa ngải ở nơi đây, thì mình cũng xin phép kể đến cho các bạn. Câu chuyện đầu tiên là câu chuyện mà ba của bạn là người kể lại cho bạn. Ba của bạn lên vùng đất này lập nghiệp cùng với người nhà. Thì khi mà lên đây thì có đến nhà của một người dân địa phương, và bữa đó là gia đình người dân địa phương này muốn đãi ba của bạn món gà kho nghệ. Thì ba của bạn mới ra phía sân sau để mà bẻ củ nghệ để mà vào làm món gà. Thì khi ba của bạn thấy trong cái vườn nghệ thì có cái cây, ba của bạn định tới bẻ thì ông chủ nhà cản lại. Và ông chủ nhà nói là nếu tôi cản không kịp thì chút xíu nữa thôi là cậu không qua khỏi đêm nay. Làm cho ba của bạn này rất là hốt hoảng, vì cảm thấy đây là rất là lạ, không hiểu là cây gì. Thì sau đó ba của bạn bẻ những cây củ nghệ khác đi vào, thì lén nhìn thấy ổng cắt cổ hai con gà sống và quăng vào cái cây đó. Chỉ ba của bạn chỉ đi vào đi ra tích tắc thôi thì hai con gà chỉ còn lông thôi và không còn gì nữa hết. Các bạn biết chắc chắn là cây ngải rồi. Và theo miêu tả của ba bạn đó là loại cây này có nhiều hình dạng khác nhau, chứ không phải là một hình dạng, nhiều hình dạng khác nhau. Câu chuyện chưa hết ở đây. Đêm hôm đó ba của bạn còn thấy một hiện tượng lạ, là ông chủ nhà này đi tới gần cái cây đó, dùng một con dao cắt tay của mình và nhiễu máu vào cái cây đó. Đó là cây ngải, mình nói thẳng là cây ngải chứ đó không phải là cây nghệ. Nên rất là may mắn cho ba của bạn. Ba bạn nói rất là may mắn là vì cái lúc mà cái người gì mà kêu ba của bạn đi vào bẻ nghệ thì không hiểu nói lớn hay sao, thì ông chủ nhà này nghe được cho nên ổng mới đi theo. Chứ nếu như ổng không đi theo, ổng không nghe được là làm món gà kho nghệ thì có thể là ba của bạn đã không qua khỏi và đã không có bạn ở ngày hôm nay để kể chuyện cho mình nghe. Bạn này cũng khá là dí dỏm, và câu chuyện này mình cảm thấy bắt đầu rợn người. Tại vì nào giờ mình chỉ nghe những câu chuyện bùa ngải ở miền Tây thôi. Đây là lần đầu tiên mình nghe chuyện bùa ngải ở một cái khu vực rất là xa của mình, ở ngoài kia là bên Bắc Trung Bộ. Thì đây là lần đầu tiên. Là câu chuyện thứ hai còn ghê rợn hơn câu chuyện thứ nhất. Câu chuyện thứ hai của bạn là nói đến một cái ông ở trong cái vùng đó. Thì có hai ông, mình đặt tên là ông vùng trên và vùng dưới đi ha. Thì cái ông vùng dưới cãi lộn với ông vùng trên cái chuyện đất đai gì đó không biết. Thì hai bên nguyền rủa nhau sau đó không biết. Thì buổi hôm chiều hay hôm sau gì đó, theo lời bạn đó kể, thì người nhà của cái ông vùng dưới ổng mới tới. Ổng tới thì người nhà tới mới hỏi ổng là cái chuyện đó là sao rồi. Thì ổng nói sao gì nữa, thằng đó giờ này nó phải chết rồi chứ không thể nào nó còn sống được. Thì mọi người chỉ nghĩ là cái chuyện đó là hai bên giận nhau rồi nguyền rủa trù ẻo nhau vậy thôi, chứ không có đến nỗi gì. Nhưng mà sự thật là khi vợ của ông vùng trên ổng về thì ổng chết rồi bạn, ổng đã chết rồi. Thì theo lời kể của bà vợ thì sáng hôm đó ổng đi tiêu ra máu, ổng không thấy mệt đi tiêu ra máu, thì muốn lên trạm xá lấy thuốc về cho ổng uống, chỉ là nghĩ là chuyện bình thường thôi. Nhưng mà khi về thì ổng chết, làm náo loạn luôn. Còn bà vợ thì cũng không dám kiện cáo gì lớn, tại vì sợ, tại biết là bị bỏ bùa rồi, mà nếu như mà kiện cáo mà lỡ hư hết cả gia đình chết thì
không biết nói như thế nào. Còn công an thì không có bằng chứng, tại ông này không hề tiếp xúc, mà ông kia thì bị đi tiêu ra máu mà chết. Thì đây là làm sao mà bắt được. Mà ông này thì ghê rợn hơn nữa, cái ông mà đi thư, ông vùng dưới đó đi thư người ta đó, ghê hơn nữa là đứa cháu ruột, cháu nội ruột mấy bạn. Bạn nó kể là cháu nội ruột thì mới học tiểu học thôi, nhưng mà vì có cái lời gì đó có thể là hỗn với ổng hay sao đó, thì ổng mới thư để bị đau bụng. Thì cái mẹ là con gái của ông đó thấy con mình bị đau bụng thì nghĩ là bị đau bụng bình thường con nít thôi, thì đến tối vẫn không hết. Khi mà đưa vào bệnh viện nó bị xuất huyết bao tử, phải mổ gấp. Nhưng mà khi mổ ra thì từng đoạn ruột đứt ra hết. Thì theo lời bạn kể về sau thì ông này có đi núi là mình cũng không hiểu là có thể là đi vô trong núi làm gì đó, thì mình cũng không hiểu. Tại đây là bạn không nói rõ là dùng miền nó đi vào núi làm gì, nhưng mình có nghĩa là có công việc nào đó đi vào đó. Thì ổng bị một số người giết chết bằng cách là bắn ổng là mất xác luôn. Thì câu chuyện này được một người rất là uy tín kể lại cho ba của bạn, nhưng mà mình xin phép giấu tên, tại vì nó có liên quan đến nhiều thứ mà bạn cũng kêu mình kể là nên giấu tên. Tại vì vụ án này là không tìm ra hung thủ, cho nên là bị khép lại là những vụ án bí hiểm tại vùng của bạn. Và ông này là phải trả giá với cái việc buồn ngãi của mình bằng là ông bị bắn, mất xác và chết. Thì có lẽ sau lần đó thì cái vùng của bạn nó cũng trở nên đỡ bất an hơn. Tại vì theo bạn nói thì mọi người sống xung quanh khu vực đó đều biết ổng chơi bùa ngải, nhưng không ai dám đụng đến ổng hết. Tại vì lỡ mít lòng một cái là ổng sẽ làm cho gọi là sức bức sang bang, thậm chí là mất mạng. Với Tân rất là tin hai câu chuyện này của bạn, tại vì ở đâu đó còn rất nhiều điều bí hiểm mà chúng ta chưa thể giải thích được. Thì bùa ngải cũng là một trong những cái điều mà khá là bí ẩn, được truyền lại từ nhiều năm về trước ở mỗi dân tộc và bộ tộc khác nhau. Thì theo lời bạn nói ở nơi bạn ở thì có ba dân tộc, là dân tộc Kinh của chúng ta, dân tộc Vân Kiều và người Bru. Thì mình nghe người Bru, nhưng mà khi mà lên Google mình search thì mình thấy có một dân tộc khác nữa. Thì mình nghĩ đây là khu miền núi, có rất nhiều bản làng và những dân tộc khác nhau. Thì mình mong là bạn có thể hài lòng với lời xin lỗi của mình là huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, chứ không phải là như hôm qua mình nói, hay là câu chuyện ngày hôm nay của mình kể cũng ok và đem lại sự hài lòng cho bạn ha. Và chúc bạn một ngày thật là vui vẻ, và mong bạn có thể kể chuyện nhiều hơn, và các bạn cũng có thể kể chuyện nhiều hơn cho chương trình để giúp cho mình có thể truyền đạt những câu chuyện đó đến cho các bạn. Và bây giờ hẹn gặp lại các bạn trong chương trình lần sau nha. Nhớ đăng ký, like, share cho chương trình ngày càng lớn mạnh hơn nữa. Cảm ơn và hẹn gặp lại.